Đêm khuya, tôi thức dậy để uống nước. Không ngờ lại thấy bà nội đang xoay vòng trong bếp. Miệng thì lẩm bẩm không ngừng. Tôi nghĩ chắc bà đang mộng du. Đang định bước tới kéo bà lại. Ông nội đột nhiên bịt miệng tôi lại. Đừng nói gì cả, đó không phải bà. Nấp sau cánh cửa tủ lạnh, tôi cẩn thận quan sát kỹ hơn. Người phụ nữ trước mắt này trông y hệt bà nội. Mặc bộ đồ ngủ Peppa Pig, đôi dép Donald Duck. Tất cả đều là những thứ tôi đã mua cho bà. Rõ ràng đây chính là bà nội mà. Nhưng ông nội không thèm nghe giải thích, kéo tôi ra khỏi bếp từng chút một. Đứng ở sân, ông liếc mắt một cái, rồi đóng sầm cửa bếp lại. Bước chân nặng nề. Từ giờ về đêm đừng ra khỏi phòng nữa. Càng không được chạy lung tung, tôi định giải thích. Vừa rồi chỉ là muốn uống nước thôi mà. Ai ngờ khi cửa bếp vừa đóng lại, nó đột nhiên mở ra. Hai ông cháu chúng ta đứng giữa sân làm gì thế? Bà nội cúi đầu hỏi từ cửa. Tôi lắp bắp không ra lời, vội vàng chỉ tay về phía nhà vệ sinh. Tôi đi vệ sinh cùng bà, cháu sợ tối mà. Bà nội cúi đầu thấp hơn. Thế thì mau vào ngủ đi. Tôi cũng gật đầu lia lịa. Đột nhiên bà nắm chặt tay tôi kéo lại, bước chân hoảng loạn. Kéo theo tôi suýt nữa ngã nhào. Đóng cửa xong, tôi vội túm lấy tay áo ông. Ông ơi, vừa rồi ông không bảo đó không phải bà sao? Tôi cũng đầy vẻ kinh hoàng. Tim đập thình thịch liên hồi. Giờ ông ra cửa sổ nhìn thử xem. Bà nội còn ở đó không? Dù không hiểu ý ông, nhưng tôi vẫn ngoan ngoãn đi đến cửa sổ. Khi tôi đến gần cửa sổ, nhìn qua khe rèm ra ngoài, phòng bếp lúc nãy còn sáng đèn, giờ đã hoàn toàn tối om. Tim tôi giật thót một cái. Rồi lại nhìn về phía đông nhà, cũng tối đen như mực. Chúng tôi về phòng trước bà. Theo tốc độ của bà, không thể nào về nhanh như vậy được. Nhưng trong sân không có ai. Phòng bếp trống trơn, đông nhà cũng tối om. Bà nội như bốc hơi vào không khí vậy. Trong lòng tôi nổi da gà, giọng nói run run. Không có ai cả. Trong lòng tôi càng thêm rùng mình. Lời nói cũng run rẩy không kiểm soát được. Không có ai hết. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Ngồi xuống ghế, thở dài một hơi thật sâu. Đó căn bản không phải người. Nghe xong, tôi giật mình. Ý ông là sao khi bảo đó không phải người? Bà nội tối nay lúc ăn tiệc vẫn còn khỏe mà. Ông nội nhìn tôi với vẻ bất lực. Ông biết bà thương cháu. Nhưng từ lúc về từ bữa tiệc tối nay, chân bà chưa chạm đất lần nào. E là bà khó qua nổi đêm nay rồi. Ánh mắt lạnh lùng của ông khiến tôi thấy xa lạ. Tôi biết ông và bà vốn không có tình cảm. Họ kết hôn chỉ vì lệnh cha mẹ. Nghe nói, ngày xưa bà từng phản kháng, còn trốn nhà cùng người yêu. Chỉ là chưa chạy được bao xa thì bị gia đình bắt lại.